dòng chảy vô hình của cải. Có một bí mật đã âm thầm vận hành suốt lịch sử nhân loại. Nó tồn tại trước khi những đế quốc đầu tiên được dựng lên, trước khi những đồng tiền đầu tiên được đúc ra, trước cả khi con người biết gọi tên kinh tế hay thị trường. Bí mật ấy nằm trong chính quy luật vận động của vũ trụ. Người xưa ngẩng đầu nhìn bầu trời và nhận ra rằng không có vì sao nào đứng yên mãi mãi, không có mùa nào kéo dài vĩnh viễn, không có mặt trăng nào luôn tròn, không có bình minh nào không nhường chỗ cho hoàng hôn. Kinh dịch gọi đó là biến dịch. Đạo đức kinh gọi đó là đạo. Thiên văn học hiện đại gọi đó là chu kỳ. Lịch sử gọi đó là sự chuyển giao giữa các thời đại. Dù mang tên gì, tất cả đều chỉ về một chân lý. Mọi sự sống, mọi nguồn năng lượng và mọi dòng chảy thịnh vượng đều vận động về phía giá trị mới. Đó là lý do vì sao tiền bạc chưa bao giờ là nguyên nhân, tiền chỉ là kết quả. Tiền giống như ánh trăng phản chiếu trên mặt hồ. Nhiều người mải mê đuổi theo ánh trăng mà quên tìm nguồn sáng. Suốt chiều dài lịch sử, những tài sản lớn nhất chưa bao giờ được tạo ra bằng việc tranh giành phần bánh đang tồn tại. Những con người làm thay đổi vận mệnh của một dân tộc, một nền kinh tế hay thậm chí cả một nền văn minh đều có một điểm chung. Họ tạo ra điều mà trước đó chưa từng tồn tại. Họ mở ra thị trường mới, phát minh công nghệ mới, xây dựng phương thức kinh doanh mới, kiến tạo hệ thống mới và thay đổi cách xã hội vận hành. Người đời nhìn thấy khối tài sản khổng lồ mà họ sở hữu, nhưng lịch sử nhìn thấy giá trị khổng lồ mà họ đã tạo ra. Tiền chỉ là phần thưởng, giá trị mới là nguyên nhân. Nếu nhìn lịch sử từ khoảng cách của hàng nghìn năm, ta sẽ thấy mỗi thời đại giống như một con sóng khổng lồ đang cuộn qua đại dương văn minh. Có thời đại của đất đai, có thời đại của đường sắt, có thời đại của thép, có thời đại của dầu mỏ, có thời đại của điện, có thời đại của ô tô, có thời đại của tài chính, có thời đại của Internet, và hôm nay là thời đại của trí tuệ nhân tạo. Mỗi con sóng ấy đều sinh ra một tầng lớp giàu có hoàn toàn mới. Điều đáng suy ngẫm là họ thường không phải những người lao động chăm chỉ nhất. Họ là những người nhìn thấy nơi dòng chảy lịch sử đang tăng tốc. Trong kinh dịch có một tư tưởng sâu sắc rằng người thuận thời thì được thời nâng lên, người nghịch thời thì bị thời bỏ lại. Một chiếc thuyền nhỏ đi đúng chiều dòng nước có thể đi xa hơn một chiến hạm cố sức đi ngược dòng. Sự giàu có bền vững cũng vận hành theo nguyên lý ấy. Nhưng mọi cơ hội lớn đều mang một nghịch lý. Khi nó xuất hiện, hầu hết mọi người đều không tin. Khi nó lớn hơn một chút, họ cười nhạo. Khi nó bắt đầu chứng minh sức mạnh, họ phản đối. Và khi nó trở nên hiển nhiên, họ đồng loạt tham gia. Đó là lúc phần thưởng lớn nhất đã thuộc về những người nhìn thấy tương lai từ khi nó còn là một hạt giống vô hình. Lịch sử của đường sắt, điện, ô tô, Internet và AI đều lặp lại cùng một kịch bản. Tương lai luôn đến trong bộ dạng của sự nghi ngờ. Đám đông chỉ công nhận một điều khi nó đã trở thành quá khứ. Tuy nhiên, nhìn thấy xu thế mới chỉ là bước khởi đầu. Những khối tài sản lớn nhất trong lịch sử không được xây dựng bằng việc bán thời gian. Chúng được xây dựng bằng quyền sở hữu doanh nghiệp, sở hữu cổ phần, sở hữu sáng chế, sở hữu thương hiệu, sở hữu đất đai, sở hữu hệ thống. Một đời người hữu hạn, nhưng quyền sở hữu có thể tiếp tục tạo ra giá trị nhiều năm sau khi người chủ đã nghỉ ngơi. Người bán thời gian đổi một phần cuộc đời lấy thu nhập. Người sở hữu hệ thống khiến thời gian làm việc cho mình. Đó là lý do khoảng cách lớn nhất giữa người giàu và người nghèo không nằm ở số giờ làm việc mà nằm ở bản chất của thứ họ sở hữu. Và đằng sau mọi sự bứt phá của lịch sử luôn là đòn bẩy. Đòn bẩy của vốn, đòn bẩy của công nghệ, đòn bẩy của tổ chức, đòn bẩy của mạng lưới, đòn bẩy của truyền thông, đòn bẩy của trí tuệ nhân tạo. Thực chất, lịch sử văn minh là lịch sử của những đòn bẩy ngày càng mạnh hơn. Một người có thể nâng một hòn đá, một cỗ máy có thể di chuyển cả ngọn núi. Một người có thể nói với vài trăm người. Internet có thể nói với hàng tỷ người. Một bộ óc có thể giải quyết một vấn đề. AI có thể khuếch đại năng lực của hàng triệu bộ óc cùng lúc. Trong thời đại mới, khoảng cách giàu nghèo sẽ ngày càng ít liên quan đến sức lao động và ngày càng liên quan đến khả năng sử dụng đòn bẩy để tạo ra giá trị ở quy mô chưa từng có. Thế nhưng, trên tất cả trí thông minh, công nghệ hay vốn liếng, vẫn còn một sức mạnh lớn hơn mà lịch sử đã chứng minh hết lần này đến lần khác. Sự kiên nhẫn. Thiên hà không được tạo ra trong một đêm, cây cổ thụ không lớn lên trong một mùa, một thương hiệu vĩ đại không được xây dựng trong vài tháng.
Những tài sản lớn nhất thường là kết quả của nhiều năm tích lũy thầm lặng. Trong khi số đông liên tục chạy theo những cơn sóng ngắn hạn, những người thật sự giàu có thường để thời gian trở thành đồng minh của mình. Họ để giá trị sinh ra giá trị. Họ để tài sản sinh ra tài sản. Họ để lãi sinh ra lãi. Họ hiểu rằng những điều vĩ đại nhất trong tự nhiên luôn phát triển chậm rãi trước khi bùng nổ. Rồi khủng hoảng xuất hiện. Chiến tranh, suy thoái, đại dịch, những cú sụp đổ tài chính tưởng chừng như xóa sạch mọi thành quả. Nhưng nhìn sâu hơn, khủng hoảng không chỉ là sự hủy diệt. Nó là cơ chế tái tạo của lịch sử. Mùa đông không giết khu rừng. Mùa đông chuẩn bị cho mùa xuân. Khủng hoảng không chỉ lấy đi tài sản, nó chuyển tài sản từ những người không chuẩn bị sang những người đã chuẩn bị. Nó phá hủy những mô hình cũ để mở đường cho những mô hình mới. Hầu hết các ngành công nghiệp vĩ đại đều được sinh ra từ những thời kỳ tưởng như đen tối nhất. Điều trớ trêu nhất là thành công hôm qua thường trở thành cái bẫy của ngày mai. Nhiều đế chế sụp đổ không phải vì họ yếu, họ sụp đổ vì tin rằng mô hình cũ sẽ tồn tại mãi mãi. Nhưng quy luật của kinh dịch từ hàng nghìn năm trước đã nhắc nhở rằng khi một sự vật đạt tới cực thịnh, mầm mống của sự thay đổi đã bắt đầu xuất hiện. Không phải kẻ mạnh nhất tồn tại lâu nhất, không phải kẻ thông minh nhất tồn tại lâu nhất, mà là người sẵn sàng học lại từ đầu khi thế giới bước sang một chu kỳ mới. Và rồi sau hàng nghìn năm quan sát sự trỗi dậy và sụp đổ của các đế quốc, sự xuất hiện rồi biến mất của những ngành nghề, sự luân chuyển của vô số khối tài sản khổng lồ, nhân loại cuối cùng nhận ra một chân lý đơn giản đến kinh ngạc. Điểm cuối của sự giàu có không phải là tiền. Tiền chỉ là phương tiện. Điểm cuối là tự do. Tự do lựa chọn thời gian của mình, tự do lựa chọn cuộc sống của mình, tự do lựa chọn những giá trị mình muốn cống hiến cho thế giới. Bởi xét cho cùng, của cải không thực sự thuộc về những người sở hữu nhiều tiền nhất. Nó thuộc về những người hiểu được quy luật tạo ra giá trị trong mỗi thời đại. Tiền chưa bao giờ đứng yên. Nó luôn dịch chuyển theo sự tiến hóa của tri thức, theo nhu cầu mới của xã hội và theo những con người đủ tầm nhìn để kiến tạo tương lai trước khi tương lai trở nên hiển nhiên với số đông. Vì thế, bài học sâu sắc nhất của lịch sử không phải là làm thế nào để kiếm được thật nhiều tiền. Bài học sâu sắc nhất là học cách nhìn thấy nơi giá trị mới đang được sinh ra, bởi tiền chỉ là tiếng vọng. Giá trị mới là âm thanh gốc. Người chạy theo tiền sẽ mãi đuổi theo tiếng vọng. Người tạo ra giá trị sẽ trở thành nguồn phát ra âm thanh làm rung động cả một thời đại. Và đó chính là quy luật bất biến đã vận hành từ thuở những vì sao đầu tiên được thắp sáng trong vũ trụ cho đến kỷ nguyên trí tuệ nhân tạo của ngày hôm nay.